Rồi hôm nay tiếp tục mấy anh em kéo cá nữa cô chú chị. Cá tra công ty nha. Cá tra chợ, cá chim, cá trôi, cá phi, đủ loại cá. Ui, cá tra nhiều. Quá trời cá tra luôn á. Cá này yếu lắm, bỏ cổ nha cô chú chị. Chìm nó đơ hết rồi. Cá cho chợ bắt lên trước. Còn cá cho công ty một tí nữa mới bắt. Thả ra ngoài tí nữa xe vô bắt tiếp. Cá cha trời này bắt từ 1,5 kg tới 2 kg nha cô chú chị. Càng to càng tốt.